Xin chào các bạn nha. Hôm trước mình có chia sẻ với bạn cái cách để mà thay những cái vỉ LED cho bóng đèn LED đó các bạn. Thì có một số bạn vô bình luận thắc mắc là những cái vỉ LED này nó không có chịu được với cái nguồn của cái bóng đèn LED cũ các bạn. Thì hôm nay mình sẽ chia sẻ với các bạn cái cách để mà mình tìm được những cái vỉ LED cho nó phù hợp với lại cái nguồn nha các bạn. Thì ở đây các bạn quan sát thấy có những cái ký hiệu như thế này ha. Nếu như trường hợp mà những cái bóng cái vỉ LED cũ các bạn mà nó còn thông số thì các bạn dễ dàng để mua để thay thế hơn là những cái vỉ có những cái loại vỉ nó không còn thông số, các bạn rất là khó nhìn và khó mua ha. Vậy thì mình dựa vào đâu để mình mua được những cái vỉ LED như thế này cho nó phù hợp với cái nguồn? Thì ở đây các bạn quan sát ha, ở đây nó có những cái con số là 2835 và 22C. Các bạn quan tâm đến cái thông số này thôi nha các bạn. Còn những cái thông số này là giống như là lô sản xuất hoặc là cái mã gì đó của nhà sản xuất còn các bạn quan tâm đến cái phần số này nha các bạn. Ở đây 2835 là cái kích thước nha các bạn, kích thước của từng cái chip LED như thế này này. Đó, các bạn nhìn thấy là cái chiều rộng của cái chip là 28 và cái chiều dài là 35 nha các bạn. Đó, có thể các bạn dùng cái thước để các bạn kiểm chứng nó. Thường người ta sẽ sử dụng cái chip này nha các bạn. Đây các bạn thấy này, nó không chính xác hoàn toàn nhưng mà nó tương đương với khoảng tầm 35 mm nha các bạn, 35 mm ha. Ở đây là 28 này. Đó, các bạn nhìn cái vạch nó ở số 0 nha các bạn, thì nó tương đương với là 28 mm. Và cái chip này các bạn, cái chip này nó lại khác với lại cái chip LED này nha các bạn. Cái chip này thì nó 2835 này các bạn, có những cái loại chip thì nó kích thước khác, nhưng mà đại khái nó là chiều kích thước của cái chip LED nhỏ này nha các bạn. Với lại cái chip LED kiểu này thì cái độ sáng của nó sẽ phủ rộng ra còn cái độ sáng của cái LED code này các bạn, cái LED code thì nó sẽ gom và cái độ sáng nó không có tỏa rộng ra khắp cái phòng mà nó có độ chiếu xa, cho nên thường người ta sẽ sử dụng cái LED code để mà dùng chiếu xa hoặc là dùng cho đèn pha nha các bạn. LED pha thì người ta sử dụng cái con chip này. Đó, rồi một cái thông số quan trọng nữa mà các bạn cần lưu ý đó là cái 22C. Ở đây nó cũng có này các bạn này, 22C đây là cái vỉ LED mà mình đã mua để thay thế. Hoặc là các bạn thấy này, ở đây nó cũng có ký hiệu này 2B 20C Vậy thì cái 20C 22C này là cái gì? Thì 22C ở đây có nghĩa là C là con LED, có nghĩa là mắc nối tiếp các bạn, là các cái con chip LED này nó được mắc nối tiếp lại với nhau. Tất cả chip LED này đều mắc nối tiếp với nhau từ A đến B, và chỉ cần hư một con chip LED này thì tất cả cái đèn này sẽ không sáng, không con chip, là vì cái mạch nó bị hở, nó không có thông các bạn. Đó, ý nghĩa của cái số 22C này Như vậy thì một con chip LED này là tương đương với tầm 3V, thì các bạn nhân lên thì nó tầm là 66V. Rồi đến cái phần vỉ LED mình đã biết được cái nguồn mà cung cấp cho nó khoảng 66V. Như vậy cái chip cái nguồn của cái bóng LED cũ của các bạn có thể quan sát được. Nếu như nó ghi thông số nguồn thì rất là dễ cho các bạn để các bạn mua thay thế với lại mình chia sẻ luôn là trong cái nguồn của nó có cái giải điện áp rất là rộng, từ mấy chục V cho tới mấy trăm V luôn nha các bạn. Và nó có gắn cái con điện trở để hạ dòng để hạn dòng. Thì như vậy các bạn gắn con chip này nó 60 mấy V nó vẫn đáp ứng được nha các bạn. Rồi đến cái vỉ LED này các bạn thấy này, cũng là 2835 đều là dòng chip 2835. 2835 là kích thước dài rộng của cái chip LED này. Và đến cái thông số là 2B 22C Vậy thì 2B ở đây là gì? 2B ở đây có nghĩa là B là từ LED bow các bạn, có nghĩa là mắc song song mắc song song các bạn. Như vậy thì 2B là hai cái chip LED này các bạn mắc song song, và sau đó
cứ hai con led mắc song song này sẽ được mắc nối tiếp 22 lần các bạn ha. Như vậy á, các bạn cũng tính ra được cái số vôn ha, cái điện áp mà cung cấp cho cái vỉ led này. Ở trường hợp cái vỉ led này ha là 2B 22C, 2B thì mắc song song vôn là vẫn là 3V, và 22C như vậy thì 66V. Như vậy á, về mặt kỹ thuật thì cái nguồn này ha, cái nguồn này vẫn đáp ứng được cho cái vỉ led này. Thế nhưng mà các bạn biết là công suất nó còn phụ thuộc vào công suất, có nghĩa là phụ thuộc vào cái ampe ha. Thì như vậy nếu cái công suất thấp của cái nguồn này nó không cung cấp đủ cái ampe cho cái vỉ led này thì cái vôn thì bằng, nhưng mà cái ampe thấp thì công suất nó không đủ và cái độ sáng của nó có thể là không sáng đúng như với cái thông số của cái chip led nhỏ này nha các bạn. Hoặc là nếu như mình cố tình mình gắn sai thì cái nguồn nó sẽ bị mau hỏng nha các bạn. Rồi đến cái led code này người ta cũng ghi như vậy này các bạn, là 4640 12B 10C đây các bạn này. Vậy thì ở đây các bạn quan sát ha, như vậy thì ở đây 4640 nó không phải là cái chiều rộng chiều dài của cái code này, mà nó chính là cái chiều kích thước của từng cái led code trong đây này các bạn thấy những cái chấm mờ mờ như vậy này đó. Rồi 12B ở đây ha, 12B là 12 cái chip led nhỏ này các bạn này, 12 cái chip led nhỏ này nó sẽ được mắc nối tiếp với nhau, mắc song song nhau, B là song song nha các bạn, B là song song này, các bạn đếm này, 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12, như vậy 12 bóng này là mắc song song với nhau ha. Rồi cứ 12 bóng mắc song song này được mắc nối tiếp 10 lần như vậy ha các bạn ha. Thì ở đây các bạn cũng thấy rằng là cái led này ha, khi nó ghi như vậy mình sẽ tính được cái vôn của cái chip led này nha các bạn. Như vậy 10 cái song song, cái chip này cũng là tương đương 3V nha các bạn, 3V mà song song với nhau như vậy thì 12 các bạn nhân cho 3, 10 nha các bạn. Như vậy thì cung cấp cho nó khoảng tầm 20 mấy đến 30V các bạn ha, 20 mấy 30V thì cái chip này sẽ sáng nha các bạn, rất là hay. Thì để mà gắn được những cái chip như thế này thì các bạn cần cung cấp cho nó cái nguồn để nó đáp ứng đủ cho cái vỉ led này thì nó sẽ sáng bình thường nha các bạn, và nó rất là bền. Đó thì hôm nay có một vài cái kinh nghiệm mình chia sẻ tới các bạn để các bạn có trường hợp mà muốn thay thế để sửa những cái bóng led hư như thế này, các bạn có thể có được những cái ứng dụng để mà các bạn sửa được tại nhà luôn nha các bạn. Mình chúc các bạn thành công, và nếu mà có cái điều gì thắc mắc bất cứ điều gì các bạn có thể để lại phần bình luận giúp mình nhé. Mình xin chào tạm biệt các bạn.